đây là những cái đoạn phút tết mà mình làm dựng ra từ Blender. Đấy. Bây giờ mình phải ghép thành một cái file hoàn chỉnh. Đây một cái file hoàn chỉnh và tạo sound effect cho nó, đúng không? Thì như đây là mình sẽ biết thấy là cái project này ấy, cái file Blender này nó chỉ có 7 giây thôi, sắp mình chất 7 giây thôi, vì là nó rất là tốn tài nguyên để xuất nữa. Nên làm sao mình dựng một hình clip nó đủ dài và nó đủ hay, đúng không? Thì như đây là thầy làm đây. Thứ ba cái đấy mình đã bôi ra được khoảng tầm 20 giây, bôi ra được 20 giây này. Đấy. Thì làm sao để làm như thế? Thì đây, nhất là mình sẽ chọn các phân cảnh để mình chia ra và mình lồng ghép ba cái góc camera này, đúng không? 3 cái camera này. Đây là cảnh từ cái cam từ trước này, cam ở dưới nước này, cam từ trước này, cam từ sau này, cam ở dưới nước này, cam từ sau này. Đấy là về phần hình ảnh nhá, thì nghĩa là mình sẽ phải cắt cái cảnh làm sao cho nó hợp lý, ví dụ như này. Từ đây các bạn. Thì mình xem nhá, đây là cái com, nếu mà nó chính xác nó phải như này. Hai con này nó cùng thời gian mà, đúng không? Nó phải ở cùng nhau như này. Nhưng mà mình có thể mình sắp xếp được như này. Mình vẫn chọn được cái cảnh mà ví dụ như là cái này nó đang chạy, đúng không? Và cái đoạn này là cũng là nước là đang nhiều, đúng không? Bởi vì nếu mà mình để chọn cái cảnh đầu tiên này, nước bắt đầu nó sẽ bị bắn thấp, đúng không? Đúng không? Đấy. Đoạn này nhá, đoạn này là bắt đầu tẽ này, không? Bắt đầu tẽ này, đổi hướng này. Đoạn này cũng là đang đổi hướng, đúng không? Đấy, đây đoạn này nhá, đoạn này đổi hướng không? Đoạn này đổi hướng không? Đổi hướng này, này phát đây đoạn này cũng đổi hướng, đúng chưa? Để mình xem cái thời gian của hai cái này, thằng này là rất hiểu rồi. Đấy, hai cái này như thế này, nó lệch nhau như này, đúng không? Thì về phần âm thanh này, thì đầu tiên là mình sẽ cho solo trên track này. Đấy, thì âm thanh đầu tiên là âm thanh của nước ở trên, nước bắn ra, đúng không? Nghe không? Thì ở trên, khi mình góc ở trên ấy thì nó sẽ là âm thanh mình nghe được ở trên, đúng không? Đấy. Ở dưới thì sẽ không có cái phần âm thanh nghe ở trên, đúng không? Đây gần đây thì mình sẽ sử dụng hiệu ứng này, nhìn nhá. Chỗ này nó gần, đúng không? Này gần thì âm thanh nó to, xa thì âm thanh nó nhỏ dần, đúng không? Đấy, nó có đoạn này cua cắt này. Đấy, đoạn này cua cắt và ở gần thì sẽ từ âm thanh nó to này. Từ đoạn này nhá, đoạn này nó hết cua này, thì từ âm thanh cũng nhỏ lại, đúng không? Tiếp theo này. Đấy, đoạn này âm thanh to dần, đúng không? Đến gần mà, đúng không? Kết thúc này, đấy là cái tầng âm thanh đầu tiên này. Tầng âm thanh tiếp theo này. Solo chắc nhỉ? Cano. Tiếng gì? Tiếng tàu, đúng không? Tiếng tàu. Đấy nhá. Đấy, cũng sử dụng cái hiệu ứng là to nhỏ, đúng không? Đấy, tiếp theo là từ âm thanh tiếp theo này. Đúng sách này. Cái gì? Gì nhỉ? Tiếng sóng là nước bắn lên này. Đây là mình bổ sung đây.
Tiếp theo này là tiếng tiếng gì, tiếng cục dưới nước không, tiếng nước âm thanh ở dưới nước này. Chết nhầm, hiểu nhỉ? Có cái tiếng gì như đồng hồ ấy. Tiếng âm thanh cục âm thanh ở dưới nước này. Thì tiếng bọt khí. Đó. Nó còn tiếng nhạc nữa, Còn tiếng nhạc mất nữa, chạy cái rồi. tiếng nhạc. Và ngoài ra thì mình có thể mình chèn thêm tiếng nhạc vào. Tiếng nhạc nghe kiểu nó dồn dập thôi thúc thôi, đúng không? Đấy, đây là cách là mình tạo ra cái gọi là cái sound effect cho cái video của mình. Thì đầu tiên là cái đầu tiên là mình sẽ phải chọn được cái nguồn âm thanh đã, đúng không? Và nguồn âm thanh thì cái nhiệm vụ của người editor của mình là mình sẽ phải đi tìm, đúng không? Chứ không phải để ăn sẵn được, bởi vì là mình là editor chứ không phải là mình là thằng ăn sẵn, đúng không? Thì tìm cái nguồn nhạc thì một là trên YouTube rất là nhiều, đúng không? Trên YouTube này mình có thể tìm tiếng nhạc này, trên YouTube này. Mình có thể tìm ra những con dây chẳng hạn, con dây chẳng hạn, nó có nhiều đây, ví dụ như mình tìm mà mình cắt ra thì cái đoạn Còn nhạc thôi. Dính nhạc. Ấy, nòng cái này vào này. Đấy, cái đoạn này mình cũng có thể mình ghép vào nữa. Thì đấy là cái kỹ năng của mình là phải là kỹ năng tìm kiếm những cái nguồn âm thanh này. Một là trên YouTube này, trên YouTube thì mình sẽ mất cái thời gian là mình phải lọc, đúng không? Mất thời gian để lọc và để xem những cái đoạn video này, không? Cái thứ hai là mình sẽ tìm trên những cái nguồn mất tiền. Ví dụ như là trên này thì là Epidemic này, Epic Sound này, thì mình ví dụ như Mất tiền cho nghe hay hơn nhỉ? mấy cái này chắc ngon Xịn hơn đúng không? cái gì bất nó kỳ sẽ có những cái Xịn sò hơn đúng không? nhà thì đỡ phải tí. nếu cho mượn cái tài khoản đây mình nó sẽ cho mình những cái free đấy, Cho dùng thử nhập vào và mình sẽ tìm kiếm những cái từ khóa như đấy, như ở đây là như thầy kiếm được mấy cái từ khóa này, mấy cái Anh em sao? Anh nhập nick Google thì vào thấy xem mấy cái sau đâu. Ngay lần đấy anh nhập luôn. đấy, Nhưng đây mà là anh tàu có này, sẵn tài khoản. tiếng của tàu này, tiếng nhạc này. Có lẽ phải có cái nhạc này nữa, Nghe của nhà tiếng nghe nó phút thúc này, tiếng động cơ này. Đấy, tiếng sóng này. Đấy. Đấy, mình sẽ cắt những cái đoạn này ra, mình ghép vào. gì đâu em? Tiếng của từ nước này, thấy không? Thì ở đây có chuẩn bị sẵn hết những cái 3 cái footage này và tất cả những cái nhạc này. Thì là mọi người sẽ tập tự dựng cho mình một cái phiên bản của mình có thể là kiếm thêm những cái sound effect và những cái nhạc để mình ghép vào đó để bôi ra. Thì đây cái đoạn này mình có làm có 7 giây trong Blender thôi, nhưng mà mình có thể bôi ra một cái video dài 20 giây, đúng không? 20 giây mà nó không bị kiểu nó bị ngắt quãng ấy, đúng không? Nó rất là liền mạch, đúng không? Thì đấy, thấy không? Bây giờ nhé mọi người copy đây để hướng dẫn cách làm về phần sau này. Thì với mỗi một cái phần sau mình sẽ thả xuống đây này, mình sẽ phải làm độc lập từng cái một nhé, mình làm độc lập từng lớp âm thanh một. Thì đầu tiên là cái tiếng gọi tiếng này, tiếng gì đây, tiếng ở dưới nước không, dưới nước không, thì mình sẽ chọn những cái mình sẽ để cái track này nhé, làm tiếng cục dưới nước này, mình sẽ cho nó bật solo lên này, bật solo track lên này, solo track nghĩa là nó chỉ play cái track này thôi, đúng không? Và mình sẽ chọn những cái đoạn nào mà nó đang ở dưới nước này, đây là đoạn này chẳng hạn này, đấy, mình sẽ cho nó ở đây, ở đây này, đó, ok, hợp lý không? Ngắt thì mình có thể ngắt đi này, có tiếng ngắt này, thấy không? Đây đoạn này,
Mình có thể nhân đôi, mình nếu mà có kiếm được nhiều thì mình cứ thả nó vào đây. Đấy, Này thì nào? mình có thể là nhân là đôi lên này, nhân đôi lên xíu này, Cái thằng Hòa vừa nào nhân đôi lên xíu này, cái cho nó lệch nhẹ xíu này. Cái gì? Hòa là Bây giờ mà mình sẽ xử lý phần âm lượng này. Cái phần âm lượng này xử lý như nào? Thì rất là đơn giản này. Cái con đầu tiên vừa thấy ở trên đấy Blender. Phần âm lượng này, mình có thể tạo ra những cái keyframe ở đây. Mặc định mình ấn Control này để thêm cái keyframe vào đây này, thêm những cái keyframe vào đây này. Chịu nhé. Đây mình sẽ tăng lên keyframe đây, tăng lên này, giảm xuống này, thêm này, tăng lên này. Đấy. Này chuyển lên này. Để em xoay để em mời anh. Thấy chưa? Nó đã tạo ra cái hiệu ứng kiểu chuyển hướng này, nói thấy chưa? Đâu? Đấy, thấy chưa? Đây là một cảnh này. Cảnh thứ hai này, bạn thấy không? Cái này thì ví dụ như là mình chỉ cần sắp xếp một đây. Add keyframe bấm lúc nào anh? Control Control á? ấn giữ Có thể cho nó dài ra thì chuẩn. cũng được, giữ Control không bấm vào đây, trước được. Control không bấm. Bấm một cái thanh. Đấy, thế là xong một cái nhá, xong một cái tầng âm thanh đầu tiên đúng không? Tiếp theo là tầng âm thanh tiếp theo là để mình tăng cái thêm lên để mình chỉnh ấy, chỉnh lên xuống ấy. đây là thấy tầng vừa âm nào? thanh gọi là mình làm gọi là ambient sound này, nghĩa là một cái cảnh âm thanh môi trường, ví dụ như ở trên mặt biển chẳng hạn. Thì bây giờ có những cái âm thanh môi trường không? Âm thanh môi trường của những cái tàu bè khác rồi như sóng biển này chẳng hạn. Thì cái này là rất là hợp lý với cả cái phần âm thanh ở trên mặt biển đúng không? Đấy. Quên không xem. Mình có thể là mình cho nó vào đây để mình làm cái tầng này. Giữ chắc tay này, hơi run đấy. Cho cái này là làm cái tầng âm thanh Vứt, gọi là chống rung ambient sound này, ambient sound này. Ambient sound là những âm thanh môi trường nhá. Đấy, ambient sound đúng không? Trên tiếng nhạc thì mình để cuối cùng đi, để cuối cùng đi. Máy. Tiếng sóng này, đấy, tiếng sóng này, đấy, tiếng sóng này có rất nhiều sóng này. Mình sẽ nghe này. Đấy, những cái này thì mình sẽ lấy ra cắt những từng đoạn này ra, ví dụ như cắt cái bút này chẳng hạn này, cắt đây này, rồi mình sẽ cho vào những cái đoạn mà nó bắt đầu nó chuyển động như này, chuyển động như này, mình kéo đây, kéo đây này. Mình nên là làm cho nó một cái trách khác, trách riêng để tạo ấy. Và mình có thể đổi màu cho nó camel cho nó thành cái màu purple này để purple đi, để đây là để mình đánh dấu cái tiếng mà tiếng con thuyền ở trên mặt đúng không? Bây giờ mình bỏ đây, mình chỉ solo đây thôi. Đấy, đây là đây chẳng hạn, mình cắt thì nó cắt đây nữa. Đấy, mình có thể cho nó dịch ra xíu này, và cho nó ăn vào cả cái cảnh ở dưới nước ấy, đúng không? Nó vọng một xíu này thì mình sẽ xử lý cho âm thanh của nó là ở dưới này nó bắt đầu nó ngắt này. Đấy nhá. Thêm một cái frame này, cái frame này này. Chỗ này nó sẽ ngắt xuống không? Thêm cái frame đây và cho nó ngắt xuống này, nhìn nhá. Đấy nhá, nhìn này. Vẫn có tiếng của nó, đúng không? Vẫn có tiếng của nó. Mình có thể là cho thêm một cái frame đây cho nó nhỏ dần này. Đấy. Đấy, như với những cảnh khác cũng làm tương tự như thế, mình sẽ làm một loạt lồng tiếng, đây là gọi là cái vấn đề lồng tiếng ấy, lồng tiếng ấy, đúng không? Sau khi là nó có những cái tiếng âm thanh về môi trường này, về tiếng sóng này, tiếng động cơ này, tiếng ở dưới nước này, đầy đủ rồi, mình có thể mình sẽ cho cuối cùng mình sẽ cho cái tiếng nhạc này vào, mình sẽ cho nhạc này vào này, cho tiếng nhạc này vào này, đâu nhỉ? Đây. Đấy, mình sẽ cho nhạc này vào, cho nhạc vào cái sách cuối cùng này. Cho nhạc vào này.
thì mình sẽ điều chỉnh lại cái phần âm lượng của cái nhạc này để cho nó không bị lấn át những cái âm thanh mình tạo ra nhé. To này, cứng cò này, cứng cò là phần âm lượng này, mình adjust lên bay này, ví dụ trừ 10 decibel này. Thấy hợp lý rồi thì còn nếu mà thấy vẫn to thì mình có thể thêm, đây là trừ 10 rồi thì mình phải trừ thêm 3 chẳng hạn, trừ thêm 3 này, thì nó sẽ thành trừ 13 này. Có nghĩa là nó sẽ có tính gọi là tính cộng dồn đấy. Nếu mà mình muốn gọi là set một cái thì một cái số cố định chẳng hạn, một số mà mình xác định luôn 20 chẳng hạn, thì có ở trên này. Đó. Còn nếu mà không thì là mình sẽ chỉnh cho tính tí một đây hoặc tính cộng dồn đây nhá. Trừ 23 rồi. Ok này. Nhé. Mình bỏ cái solo đi. Vậy phần này gọi là phần đầu kia đúng không? Đấy, hiểu cách làm chưa? Hiểu cái cách mình lồng tiếng và mình làm sao effect cho một cảnh chưa? Nó rất là đơn giản thôi. Mình đầu tiên đầu tiên là tìm âm thanh của môi trường này, đúng không? Hai là tìm âm thanh hiện trường này, hiện trường là tìm âm thanh của những cái chuyển động ở trong này ấy, đúng không? Thứ ba là tìm nhạc, đấy có 3 cái đấy, đúng không? Âm thanh của hành động này, âm thanh của môi trường này, âm thanh của tiếng chuyển cảnh này. Như cái này thì mình không dùng tiếng chuyển cảnh này bởi vì là mình đã dùng những cái âm thanh của sóng để làm cái âm thanh này thôi, nên là không cần phải chuyển cảnh nữa, đúng không? Thì có những cái hành động mà nó không gây ra âm thanh, giống như kiểu là mình đấm ấy chẳng hạn, đấm này rất là khó, thì mình sẽ phải dùng những cái tiếng vút vịt đúng không? Nhưng mà cái đây có tiếng sóng này rất là rộng, rất lớn rồi, thì mình không cần thiết phải làm những cái âm thanh vút nhá.